Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn món bánh xếp hấp của người Hoa. Và đặc biệt Hana xin chia sẻ thêm cách làm dầu ớt tứ xuyên, ăn gì cũng ngon. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Để làm món bánh xếp, trước tiên mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Tôm khô Hana sử dụng 20g. Nấm đông cô mình sử dụng 3 cái và 40g củ cải muối. Mình sẽ cho nước ấm vào ngâm khoảng 15 phút. Sau 15 phút, mình sẽ đem tất cả các nguyên liệu đi rửa sạch và để ráo nước. Củ cải muối, nấm đông cô thì mình sẽ cắt hạt lựu nhỏ. Phần tôm khô Hana sử dụng tôm nhỏ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng tôm lớn hơn, mình có thể cắt ra cho nhỏ bớt. Một phần không thể thiếu trong món bánh này đó là củ sắn. Hana sử dụng 200g. Mình cũng đi gọt vỏ, rửa sạch và cắt hạt lựu nhỏ. Không có củ sắn, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bằng củ cải trắng, ăn cũng rất ngon. Và 40g hành tím cắt lát. Phần thịt heo thì Hana sử dụng 100g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng thịt ba chỉ sẽ ngon hơn. Thịt heo mình cũng cắt sợi nhỏ. Trong khi cắt các nguyên liệu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một nồi nước sôi. Khi nước sôi thì mình sẽ cho lần lượt củ sắn, củ cải muối, nấm đông cô, tôm khô và thịt heo. Mình sẽ chần sơ khoảng 1 phút, sau đó trút ra rổ để ráo nước và để qua một bên. Bây giờ mình sẽ bắt một cái chảo lên bếp, đun nóng 50g dầu ăn. Khi dầu nóng, mình sẽ cho hết phần hành tím vào và phi cho tới khi hành vàng và thơm. Lấy phần xác hành ra, mình sẽ để qua một bên. Phần dầu hành thì mình sẽ cho trở lại bếp. Cho hết tất cả các nguyên liệu lúc nãy mình chần sơ vào, đảo đều và nấu khoảng 5 phút cho tới khi hỗn hợp chín hoàn toàn. Sau đó nêm vào 1 muỗng canh rượu nấu ăn. Rượu nấu ăn sẽ khử mùi tanh của thịt. 1/2 muỗng cà phê bột nêm ga, 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê dầu me. Đảo đều lên, nấu thêm khoảng 1 phút nữa cho tất cả được ngấm đều gia vị.
Để tạo độ kết dính cho nhân, Hana sử dụng thêm 2 muỗng cà phê tinh bột bắp và 50 g nước. Mình sẽ khuấy đều lên, sau đó cho từ từ vào hỗn hợp nhân, đảo đều và tắt bếp. Nhân trước khi sử dụng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ để cho thật là nguội. Sau khi nhân nguội hoàn toàn, mình sẽ cho hết phần hành phi lúc nãy. Thêm vào 20 g hành lá cắt nhỏ và 20 g đậu phộng rang. Sau đó trộn đều lên và để qua một bên. Xong phần nhân, mình sẽ đi chuẩn bị phần dầu ớt tứ xuyên. Hana sử dụng 30 g ớt khô xay, 1 muỗng cà phê muối, 10 g tỏi băm. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhớ cho vào một cái thau hoặc một cái tô chịu được nhiệt, vì một chút mình chế dầu nóng vào. Bây giờ mình sẽ bắt một cái xoong nhỏ lên bếp, cho vào xoong 1,5 chén dầu ăn. Thêm vào 5 g quế thanh, 4 tai hồi, 3 muỗng canh hạt xuyên tiêu, 3 lá nguyệt quế, 1 trái thảo quả khoảng 6 g. Phần thảo quả cô bác, anh chị và các bạn nhớ đập dập và mình bẻ ra để một chút dầu nóng nó không bị nổ. Khuấy đều lên và nấu ở lửa vừa cho tới khi hỗn hợp sôi. Sau khi dầu sôi, mình sẽ hạ lửa nhỏ nấu thêm khoảng 5 phút nữa, hoặc cho tới khi có mùi thơm thì mình tắt bếp. Trước khi cho dầu vào, cô bác, anh chị và các bạn nhớ trộn đều hỗn hợp này lên. Sau đó mình sẽ cho dầu qua một cái rây. Mình sẽ chia dầu ra làm 3 lần, mỗi lần cho một ít. Khuấy đều lên và tiếp tục cho. Phần này dầu rất là nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ cẩn thận kẻo bị bỏng. Sau khi cho hết phần dầu lên và khuấy đều thì mình sẽ cho thêm vào 1/2 muỗng canh dầu me và 2 muỗng cà phê me rang. Trộn đều lên và để cho thật nguội. Sau đó mình cho vào hũ, đậy kín lại để trong tủ lạnh. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm số lượng lớn hơn thì mình nhớ bắt lên bếp, đun khoảng 2 phút nữa cho hỗn hợp chín hoàn toàn thì mình để sẽ rất là lâu. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị phần bột để làm giỏ bánh. Hana đun sôi 260 g nước. Sau khi nước sôi thì mình sẽ tắt bếp và nhanh chóng cho vào 120 g bột tan mì. $35 g tinh bột bắp. Mình sẽ dùng đũa hoặc là dùng dụng cụ cán bột giống như của Hana để trộn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ nước phải đun sôi cho thật là kỹ và bột cho vào nhanh chóng. Sau đó mình sẽ trộn đều. Đậy nắp lại để khoảng 5 phút cho bột ngấm đều nước. Sau 5 phút mình sẽ dỡ nắp ra và cho vào 40 g bột năng. Bột bây giờ còn rất là nóng nên cô bác, anh chị và các bạn nhớ đeo bao tay vào. Mình sẽ trộn sơ cho phần bột này được hòa quyện với nhau. Sau đó cho ra bàn
nhồi cho tới khi thành một khối. Và cho vào một muỗng canh dầu ăn. Tiếp tục nhồi cho tới khi bột thành một khối dẻo mịn là đạt. Thành phẩm bột sau khi nhồi xong vừa bóng vừa dẻo mịn. Phần bột nào chưa làm tới, cô bác, anh chị và các bạn nhớ che kín lại để tránh bột bị khô. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ nhồi sơ bột lại một lần nữa cho bột thật là dẻo mịn. Sau đó lăn thành hình trụ dai và chia thành những viên nhỏ. Mỗi viên nặng khoảng 12 tới 15 gram, tùy theo cô bác, anh chị và các bạn muốn bánh lớn hay là bánh nhỏ. Để cán bột được mỏng đều và dễ dàng, Hana chia sẻ rất là nhiều lần, mình sẽ dùng một cái thau có mặt phẳng ở dưới đáy. Dùng màng bọc thực phẩm, mình sẽ bọc thật là căng phần đáy. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần đặt thau lên, mình xoay nhẹ từ 4 tới 5 vòng. Bột bây giờ rất là mỏng và rất là đều. Để tạo hình giống như bánh xếp, mình chỉ cần cho phần nhân lên, sau đó gấp mí lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ gấp 2 mí cho thật là kỹ, để một chút mình hấp không bị bung. Nếu không có miếng giấy silicone để lót hấp giống như của Hana thì mình nhớ sử dụng giấy nến để mình đặt lên sửng, sau đó cho bánh lên. Phần bánh này mình cũng nhớ đậy kín lại kẻo tránh bị khô. Với cách tạo hình thứ hai, phần bột này cô bác, anh chị và các bạn nhớ cán có đường kính khoảng 9 tới 10 cm. Trước khi tạo hình, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Khi nước sôi, mình sẽ cho bánh lên hấp 6 phút là bánh chín. Bột bánh làm theo cách này rất là mềm dẻo. Cô bác, anh chị và các bạn có thể để nguội mà không sợ bị cứng. Vỏ bánh không quá dai, rất là mềm và dẻo. Người lớn và trẻ em cũng có thể ăn.
Phần nước chấm thì Hana đã có chia sẻ công thức phía dưới. Hana cũng có quay lại quá trình làm, nhưng khi edit clip, Hana thấy dài nên cắt bỏ phần này. Cô bác anh chị và các bạn chỉ cần làm theo liều lượng giống như của Hana ghi, sau đó trộn đều lên. Phần nhân thì rất là vừa ăn. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Chúc cô bác anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.